Mẹ của Phùng Thiệu Phong đã ép Nghê Ni phải từ bỏ nghiệp diễn sau khi kết hôn, nhưng giờ đây cô đã trở thành hoàng hậu. Còn Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hiện tại thế nào sau 4 năm ly hôn? Tôi nghe nói mọi người theo dõi tôi đều trở nên giàu có. Bạn có muốn trải nghiệm cuộc sống chiến thắng mà không cần phải làm gì không? Hãy vận dụng tài lộc của bạn, theo dõi và thích. Cùng nhau đạt đến đỉnh cao của cuộc sống. Vào ngày Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố ly hôn, tôi đang ăn dưa hấu và lướt Weibo, suýt nữa thì phun cả miệng dưa hấu ra màn hình. Ngay khi tin tức này được công bố, cư dân mạng ở mọi tầng lớp đều hóa thân thành Sherlock Holmes và bắt đầu đào sâu vào việc quá khứ của Phùng Thiệu Phong. Sau đó, Nini lại được nhắc nhở lần nữa. Nói về mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni, lúc đó cũng là một thành công vang dội, có thể so sánh một người là nam thần mới trong phim cổ trang. Người kia là ngôi sao đang lên trong ngành điện ảnh, từng là mưu nữ. Khi đứng cạnh nhau, họ thực sự là một cặp đôi hoàn hảo. Một chàng trai đẹp và một cô gái xinh đẹp. Ai mà không thốt lên rất xứng đôi khi nhìn thấy họ chứ. Họ thể hiện tình cảm của mình trên Weibo cách ngày, thật ngọt ngào. Phùng Thiệu Phong là một người bạn trai tốt đến mức anh không thể chờ đợi để được bế Nini trên tay. Nhưng ai có thể ngờ rằng thời gian tốt đẹp đó lại không kéo dài được lâu. Năm 2013, vụ bê bối ảnh như một quả bom, khiến Nini choáng váng và cũng khiến những người chứng kiến phải kinh ngạc. Về bản thân bức ảnh, thực ra không có gì đặc biệt cả. Nếu xét theo quy mô hiện tại thì đây chỉ là một kỷ lục bình thường về tình yêu. Nhưng môi trường Internet, những tiêu đề giật gân như đổ thêm dầu vào lửa. Và các anh hùng bàn phím bắt đầu chỉ trích bất cứ khi nào có cơ hội, và hình ảnh trong sáng của Nini sụp đổ ngay lập tức. Anh mất đi sự bảo trợ và không còn có thể nhận được bất kỳ công việc diễn xuất nào nữa, sự nghiệp của anh gần như đã dừng lại. Ai có thể chịu đựng được điều này? Phùng Thiệu Phong thực ra là một người đàn ông nam tính. Anh ấy đã đứng lên ủng hộ bạn gái mình ngay khi có cơ hội. Ông đã chi tiền để xóa các tìm kiếm thịnh hành và đưa ra tuyên bố để làm rõ. Anh ấy bận rộn như một cái máy. Nhưng dư luận quần chúng giống như một trận lũ đã được xả ra khỏi cửa xả lũ. Làm sao nó có thể dễ dàng kiểm soát đến thế? Bây giờ nghĩ lại. Nếu như không có chuyện lúc đó, liệu Nini có phải là người bế đứa bé và dỗ cô ngủ không? Than ôi, sau sự việc. Có thông tin Phùng Thiệu Phong đã đưa Nghê Ni về gặp bố mẹ anh. Kết quả là mẹ Phùng không mấy hài lòng với Nghê Ni, yêu cầu cô phải rời khỏi ngành giải trí sau khi kết hôn, ở nhà chăm sóc chồng con. Trời ơi, những điều kiện này nghe có vẻ đã đủ khó khăn rồi, huống hồ là với Nini, người đang ở đỉnh cao sự nghiệp vào thời điểm đó. Để cô ấy từ bỏ mọi thứ và về nhà chăm sóc em bé sao? Đây không phải là chuyện đùa. Nhìn lại bây giờ, yêu cầu của mẹ Phen có vẻ hơi giống ẻ nước mắt thời đại. Bây giờ là thế kỷ 21 rồi mà chúng ta vẫn áp dụng quan điểm đàn ông làm việc bên ngoài. Phụ nữ làm việc bên trong sao? Phụ nữ cũng có quyền theo đuổi sự nghiệp của mình. Hãy nhìn Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh hiện tại, ai trong số họ không cố gắng cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Kết hôn và sinh con, người kia muốn theo đuổi sự nghiệp. Mâu thuẫn này giống như hai đường thẳng song song không bao giờ có thể cắt nhau. Cùng với tác động của vụ bê bối ảnh, mối quan hệ này cuối cùng đã kết thúc. Sau khi chia tay, Nini dường như đã có bước tiến triển và sự nghiệp của cô đang bùng nổ. So Giang, Reberaiwa 28 EO Minor, mặc dù một số tác phẩm có tiếng xấu lẫn lộn, nhưng khả năng diễn xuất của cô đã dần được công nhận. Ngày nay, Nini có nguồn lực thời trang thậm chí còn tốt hơn. Cô ấy đích thực là một biểu tượng thời trang. Nhìn vào cuộc hôn nhân và ly hôn chóng vánh của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, đây cũng là một huyền thoại trong làng giải trí. Triệu Lệ Dĩnh có chỉ số thông minh cảm xúc cao và rất giỏi lấy lòng người lớn tuổi, đây là điều mà Nghê Ni thực sự không thể so sánh được. Nhưng khi nó bạn mới biết được những thăng trầm.
Sự kết hợp giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể đã là một sai lầm ngay từ đầu. Nhìn này, giờ chúng ta đã chia tay rồi. Trên thực tế, việc chia tay và tái hợp trong ngành giải trí cũng giống như sự thay đổi thời tiết của người bình thường. Điều đó rất bình thường. Hôm nay hai bạn có thể yêu nhau nhưng ngày mai có thể sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Ai có thể nói chắc chắn? Giống như Vương Hưng Nhân và Mã Y Lợi. Vụ việc hẹn gặp lại vào thứ hai của họ đã gây ra rất nhiều tranh cãi, nhưng cuối cùng họ vẫn ly hôn. Vậy nên, tình yêu là thứ không thể ép buộc được. Kinh nghiệm của Nini cũng cho chúng ta thấy rằng ngành giải trí là một nơi tăm tối và không dễ để lội qua. Nhưng chỉ cần bạn đủ mạnh mẽ, bạn có thể chịu được gió mưa và sống của cô ấy đã từng bị cả Internet bôi nhọ, nhưng giờ cô ấy đã trở thành nữ hoàng. Chị Nini thật tuyệt vời. Còn Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hiện tại thế nào sau 4 năm ly hôn? 4 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã hợp tác ngầm để đón và đưa con trai bị bệnh. Chứng minh bằng hành động của họ, hôn nhân có thể kết thúc, nhưng tình yêu thương của cha mẹ sẽ không bao giờ mất đi. Từ việc vỗ tay tại các buổi lễ tốt nghiệp cho đến xếp hàng mua kem ở Disneyland. Họ đã gạt bỏ hào quang ngôi sao của mình và đặt người con trai Xiang Xiang lên vị trí cao nhất trong trái tim mình. Sau khi ly hôn, tình yêu dành cho con cái có bị cắt đứt không? Vấn đề này giống như cái gai đâm vào trái tim của nhiều gia đình ly hôn. Nhưng trong ngành giải trí, một thế giới danh vọng và tiền tài dưới ánh đèn sân khấu. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ, vào tháng 4 năm 2025, tại hành lang Bệnh viện Nhi Thượng Hải. Hai người đã hợp tác ngầm và thay phiên nhau đón và đưa cậu con trai bị bệnh Tường Tường. Cảnh này ấm áp đến mức khiến người ta đau mũi. Họ đã ly hôn được 4 năm nhưng họ vẫn làm việc cùng nhau và coi con trai mình như con cưng của mình. Đây không phải là câu chuyện cổ tích mà là trách nhiệm và tình yêu thực sự. Khi đọc câu chuyện của họ, tôi rất xúc động và thở dài, ngay cả sau khi cuộc hôn nhân tan vỡ, thật đáng quý khi tình yêu thương vẫn còn nguyên vẹn với những đứa trẻ. Câu chuyện bắt đầu vào năm 2016. Năm đó, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh nảy sinh tình cảm khi quay bộ phim Tây Du Ký, Nữ Vương Thiên Quốc. Đường Tăng và Quốc Vương trên màn ảnh cũng trở thành cặp đôi đáng ghen tị ngoài đời. Năm 2018, họ chính thức tuyên bố kết hôn và con trai. Nó ngọt ngào như một bộ phim thần tượng vậy. Nhưng thời gian tốt đẹp đó không kéo dài được lâu. Năm 2021, cả hai tuyên bố ly hôn, lý do lại tính cách không hợp nhau thì vài khó cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng ẩn chứa đằng sau nó là bao nhiêu sự bất lực. Với nhịp độ nhanh chóng của ngành công nghiệp giải trí, thời gian mọi người ở bên nhau ít hơn thời gian xa nhau, ai có thể tránh khỏi việc vấp ngã. Giáo sư Giang, một chuyên gia tâm lý, đã từng nói: một cuộc chia tay trong hòa bình là món quà tốt nhất cho trẻ em, vì nó giúp trẻ em vẫn cảm thấy an toàn sau khi cha mẹ chia tay. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã làm được. Họ không hề bất hòa với nhau, cũng không để dư luận làm đảo lộn thế giới của con mình. Khi ly hôn, họ đã đăng một các con với tư cách là cha mẹ trong tương lai. Đây không phải là những lời hứa suông mà là những cam kết thực sự. Tôi nghĩ sự lý trí và kiềm chế này thật đáng ngưỡng mộ. Xét cho cùng, trong ngành giải trí, có rất nhiều ví dụ về các vụ ly hôn gây ra hỗn loạn. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của họ dường như đã rẽ sang hai hướng khác nhau. Có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh đã rất may mắn khi đạt được thành công lớn. Từ năm 2022 đến năm 2024, cô đã giành được nhiều giải thưởng Phi Thiên và giải Kim Ưng. Bộ phim truyền hình mới của cô Tây Du Ký đang là chủ đề nóng và rating của phim vẫn giữ vững ở vị trí đầu bảng. Cô đã vươn lên từ một ngôi sao giao thông thành một tài năng thực sự và đang được chú ý. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong vẫn liên tục sáng tác tác phẩm. Âu ta vơn vài
Dữ liệu ngành giải trí năm 2024 cho thấy sự nghiệp của các ngôi sao nữ có xu hướng thăng tiến nhanh hơn các ngôi sao nam sau khi ly hôn. Điều này liên quan đến sở thích của khán giả và xu hướng thị trường. Nhưng thành thật mà nói, trong mắt họ, sự thành công trong sự nghiệp còn kém quan trọng hơn con trai họ. Triệu Lệ Dĩnh cực kỳ bận rộn và thậm chí từ chối mọi thông báo khác để dành thời gian cho các con. Phùng Thiệu Phong không được nhiều người biết đến. Nhưng ông không bao giờ bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào trong quá trình trưởng thành của các con mình. Một người đang ở đỉnh cao sự nghiệp, trong khi người kia đang từng bước vững chắc. Mặc dù họ đi theo những con đường khác nhau, cả hai đều tập trung vào con trai mình. Khi nhìn vào đây, tôi cảm thấy nó khá cân bằng. Sự nghiệp là của riêng bạn, nhưng đứa con là của chung. Không ai muốn để Hương Hương thiếu đi tình yêu thương của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thực sự hiểu đúng câu nói ghê cha mẹ thương con vô hạn. Vào tháng 6 năm 2023, tại lễ tốt nghiệp của một trường mẫu giáo ở Thượng Hải, Phùng Thiệu Phong, đeo khẩu trang, đứng giữa một nhóm phụ huynh và khẽ vỗ tay cho Hương Hương. Sau buổi lễ, anh đón con trai và lái xe đi. Giản dị như một người cha bình thường. Trong kỳ nghỉ hè năm 2024, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa Hương Hương đi chơi Disneyland Thượng Hải, xếp hàng mua kem và chơi trò đu quay cùng anh. Cười vui hơn cả trẻ con. Trong những bức ảnh được cư dân mạng chụp lại, mũ của bà được kéo xuống thấp nhưng không thể che giấu được sự dịu dàng của một người mẹ. Còn có đại hội thể thao vào tháng 10 năm 2024. Phùng Thiệu Phong đứng ở một bên sân chơi, dùng điện thoại di động trên tay ghi lại cảnh Hương Hương chạy. Ấy bắt tay chào con trai và mỉm cười như một đứa trẻ. Các bậc phụ huynh có mặt tại hiện trường cho biết, anh ta đã phớt lờ các phóng viên suốt thời gian đó và rời đi sau khi xong việc. Sạch sẽ và gọn gàng. Những bức ảnh này trông giống ảnh chụp các ngôi sao lớn như thế nào? Họ rõ ràng chỉ là những bậc cha mẹ bình thường đã từ bỏ hình ảnh của mình vì con cái. Tiến sĩ tâm lý trẻ Emily đã nghiên cứu rằng sự đồng hành của cha mẹ có tác động rất lớn đến sự hình thành tính cách của trẻ, đặc biệt là trước 6 tuổi. Nếu không có sự tham gia của cha mẹ, trẻ em dễ cảm thấy thiếu an toàn. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hiển nhiên hiểu rõ điều này. Chúng không chỉ chơi cùng chúng ta mà còn cùng lớn lên với chúng ta và không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc quan trọng nào. Tôi cảm thấy rất xúc động. Mô hình về phân công lao động rõ ràng, thể đạt được trong những gia đình bình thường, chứ đừng nói đến dưới lăng kính soi mói của ngành giải trí. Vào tháng 4 năm 2025, câu chuyện đã có bước ngoặt đau lòng hơn. Xiang Xiang bị bệnh và cần được điều trị tại Bệnh viện Nhi Thượng Hải. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thay phiên nhau ở lại bệnh viện, một người đón đưa bệnh nhân, một người túc trực bên giường bệnh, đều rất bận rộn. Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn đích thân liên hệ với một trung tâm phục hồi chức năng trẻ em và trao đổi nhiều lần với các bác sĩ để đảm bảo mọi chi tiết đều phù hợp với con trai cô. Theo người trong cuộc, cô đã từ chối nhiều lời mời chỉ để đi cùng Xiang Xiang đi điều trị phục hồi chức năng. Phùng Thiệu Phong cũng rất năng động, chạy khắp bệnh viện và đón trả trẻ em. Không bao giờ kêu mệt. Các phương tiện truyền thông không đưa tin nhiều, nhưng tin tức vẫn lan truyền trong giới. Mấy hai người này lại đoàn kết như vậy sau khi ly hôn. Chuyên gia giáo dục gia đình, ông Vương từng nói. Sự hợp tác của các bậc cha mẹ đã ly hôn có vai trò quan trọng đối với sự phục hồi tâm lý và sự phát triển lành mạnh của trẻ em. Hãy nghĩ đến cảnh khi đứa con bị bệnh. Cha mẹ không cãi vã hay làm ầm ĩ mà cùng nhau chiến đấu. Điều này có ý nghĩa với đứa trẻ hơn bất kỳ món quà nào. Khi xem cảnh này, tôi tự nghĩ, họ không diễn. Họ thực sự coi con cái như mạch máu của mình. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như ngọn đèn soi sáng con đường ly hôn của nhiều gia đình. Cuộc hôn nhân đã qua nhưng tình yêu vẫn còn, cha mẹ đã ly thân nhưng trách nhiệm vẫn còn. Nếu bạn đang phải đối mặt với tình huống như vậy, tốt nhất bạn nên học hỏi từ họ. Buông bỏ sự oán giận và đặt nụ cười của con bạn. Tình yêu thương của cha mẹ luôn là bến đỗ ấm áp nhất cho con cái.
Suy cho cùng, kịch bản cuộc đời bạn là do chính bạn viết nên. Thay vì đắm chìm trong quá khứ, hãy sống ở hiện tại. Bạn có nghĩ điều này có hợp lý không?